exemple, dans les veines au bout de 45 à 60 secondes après l'injection. Đối với chụp CT mạch máu thì động mạch thì khoảng arterial fast 30 giây, còn thì tĩnh mạch thì 60 giây, tầm 60 giây. Thì động mạch thì khoảng 30 giây, còn thì tĩnh mạch chụp CT scanner tĩnh mạch thì khoảng 60 giây. Quand on fait un angioscanner, il faut savoir que les malades, ils n'ont pas la même vitesse de circulation. Les personnes âgées qui ont une insuffisance cardiaque, ça circule lentement. Par contre, les jeunes, ça circule très vite. Và cũng tùy thuộc vào thể trạng của bệnh nhân. Những bệnh nhân lớn tuổi thì cái vòng tuần hoàn nó sẽ chậm hơn so với những bệnh nhân trẻ. Donc, si on ne sait pas, on peut faire des coupes toutes les secondes sur l'aorte, par exemple. Et puis dès qu'on voit l'aorte, on lance l'acquisition pour l'angioscanner. Comme ça, on verra les artères très bien. Chụp CT động mạch thì thường sẽ lấy cái mốc là quay động mạch chủ. Chúng ta thấy là cái tính trung bình thời gian, ví dụ động mạch là 30 giây, tĩnh mạch 60 giây, tuy nhiên nó khác nhau giữa người già, người trẻ, và nhất là cái trường hợp tức là cái tuần hoàn người suy tim ấy. Thì như vậy chúng ta muốn chính xác thì chúng ta phải đặt một cái cắt qua động mạch chủ, xong nó đo thuốc lên cái thời điểm, tính cái gọi là cái test bolus, okay, chúng ta tính cái thời gian đặt thuốc thịt động mạch thì từ đó chúng ta tính nó chính xác hơn tùy theo cái người già và trẻ em hoặc là những người mà suy tim. Il y a des pathologies où c'est pas la peine d'injecter. Với những cái bệnh lý mà không cần thiết phải tiêm thuốc phản quang. Par exemple, dans les traumatismes crâniens. Ví dụ như là chấn thương sọ não. Il y a des pathologies où il ne faut pas injecter parce que si on injecte d'emblée, on risque de masquer des lésions, on risque de rater des lésions si on injecte d'emblée. Bởi vì những cái tổn thương chảy máu, có máu tụ mà tiêm thuốc vào thì sẽ bị mất tổn thương. Par exemple, si on suspecte une petite hémorragie ménagée, si on injecte d'emblée, ça peut masquer un petit peu le saignement. Ví dụ như là cái chảy máu màng não mà mức độ ít mà chúng ta tiêm thuốc thì sẽ bị làm mất tổn thương. Puis dans les accidents ischémiques cérébraux ou dans les thrombophlébite, on peut aussi chercher un caillot qui est spontanément dense dans les vaisseaux. On le verra mieux avant injection qu'après injection. Đối với những cái tổn thương máu cục, máu đông trong mạch máu thì cái hình ảnh của cái máu đông trong lòng mạch sẽ thấy rõ hơn ở trong thì tiêm hơn là không tiêm. La dose qu'on injecte, elle dépend du poids du patient. Tức là cái trong trường hợp chảy máu thì nó thấy là tăng tỷ trọng tự nhiên, đấy chúng ta tiêm thuốc vào thì cái thuốc nó tăng tỷ trọng cho nên nó sẽ xóa nhòa hai cái đấy, chúng ta dễ sẽ chém cái tổn thương mà trước tiêm. Cái trường hợp thứ hai là tắc cái tĩnh mạch là kia thì làm cho cái huyết khối bên trong tĩnh mạch nó tăng tỷ trọng. Thế khi chúng ta tiêm thuốc này nếu chúng ta tiêm ngay chúng ta sẽ làm xóa những cái tổn thương như vậy. Và như vậy khi tiêm thuốc nhớ là cái liều lượng thuốc thì tùy thuộc vào cân nặng của bệnh nhân, tính theo cân nặng của bệnh nhân. Si on cherche une tumeur, pour un adulte, on injecte 50 à 60 cc par exemple. Liều tiêm thuốc thì là khoảng 50 đến 60 ml trên kg cân nặng của người lớn. Chez un enfant, on injecte autour de 2 cc kg, puis on diminue. Người lớn thì là từ 50 đến 60 ml trên tiêm, còn ở trẻ con thì tính theo cân nặng 2 ml trên kg cân nặng ở trẻ nhỏ dưới 20 kg. Si on va faire un angioscanner, on injecte souvent un peu plus, 90 cc. Đối với CT scanner mạch máu thì có thể tiêm nhiều hơn, 90, ça dépend. 90, 80, 90 ml tùy thuộc. Ça dépend de la qualité du scanner, ça dépend de beaucoup de choses. Cái tùy thuộc vào rất là nhiều yếu tố. Donc dans les traumas crâniens, on fait juste un scanner sans injection d'habitude. Thông thường thì những chấn thương sọ não thì không cần tiêm thuốc. Dans les accidents ischémiques cérébraux, ça dépend du délai entre le début des symptômes et l'arrivée du patient. Đối với những cái tai biến mạch máu não thì tùy thuộc vào cái giai đoạn của cái tai biến đấy. Vous savez, dans les accidents ischémiques aigus cérébraux, s'il arrive dans les premières heures, on peut faire un traitement soit par thrombolyse intraveineuse, soit par thrombectomie. On peut aller chercher le caillot en faisant une artériographie. Những cái tai biến cấp trong vòng vài giờ thì không cần phải tiêm. Donc on est encore dans les délais pour faire ce genre de traitement. 4h30 après le début des symptômes jusqu'à 6h après le début des symptômes.
On va faire d'abord un scanner sans injection. Đối với những cái bán cấp trong vòng subaigu, Aigu, très aigu, dans les 6 premières heures. trong vòng những cái trường hợp cấp trong vòng 6 giờ để chụp cái không tiêm trước. S'il n'y a pas de contre-indication à la thrombolyse, on fait un scanner sans injection. On vérifie s'il n'y a pas du sang. On cherche aussi les signes précoces d'ischémie au scanner. Phim không tiêm thuốc, người ta thể tìm các dấu hiệu máu cục huyết khối cấp trong lòng mạch. Après, souvent, on fait un angioscanner pour voir les artères, pour voir où l'artère est bouchée. Và CT mạch máu để tìm các cái tổn thương động mạch. Si c'est une petite artère distale qui est bouchée, la thrombolyse intraveineuse, elle suffit. Những cái tổn thương mạch máu nhỏ. Si c'est une grosse artère comme la carotide ou l'artère sylvienne, parfois il faut faire une thrombectomie. Với những cái huyết khối của động mạch lớn mà cần phải lấy huyết khối. En fonction de la localisation de l'occlusion, le traitement sera un peu différent. Tức là cái bệnh nhân mà có cái huyết khối nghi ngờ cái tắc mạch thì chúng ta chụp phim trước tiêm. Phim trước tiêm chúng ta loại trừ là có chảy máu hay không. Và kèm theo nữa chúng ta nếu như không có chảy máu chúng ta phát hiện dấu hiệu sớm. Kèm theo nữa chúng ta chụp một cái phim mà có tiêm thuốc thì động mạch để phát hiện ra cái động mạch đã tắc. Ở đây chúng ta phân ra hai cái, một là cái động mạch nhỏ phía xa. Khi tắc động mạch nhỏ phía xa thì chúng ta cho bệnh nhân sẽ được dùng cái thuốc tiêu suy huyết đường tĩnh mạch. Tiếp theo nếu như tắc cái động mạch lớn thì chúng ta sẽ, những bệnh nhân đó thì sẽ chỉ định là dùng cái can thiệp lấy huyết khối. Như vậy cái vai trò của cái CT chúng ta thấy là chụp trước tiêm và chụp sau tiêm thì động mạch, chúng ta xác định là cái vị trí động mạch tắc thì chúng ta làm các cái chỉ định tiếp theo. On peut aussi faire une séquence de perfusion qui va vous dire si le cerveau il est complètement mort ou s'il y a encore du tissu à sauver. Tiếp theo chúng ta làm cái cắt gọi là cái cắt vi tính tưới máu ở phía thứ ba này để xem là cái vùng nào hoại tử và cái vùng nào mà còn có thể cứu được cái vùng chính tuyến sáng. Après, si on trouve une hémorragie ménagée, qui est surtout dans les cysternes de la base, on va chercher un anévrisme. Trường hợp một cái chảy máu khoang dính nhện thì chúng ta phải tìm theo những cái phình mạch vỡ. On fait un scanner sans injection pour voir l'hémorragie. Trước tiên chúng ta tìm cái vị trí chảy máu vùng nền sọ, các cái khoang bể vùng nền sọ. Et puis on fait un angioscanner artériel du polygone de Willis pour pouvoir chercher les anévrismes. Tiếp theo là muốn thăm khám các cái dị dạng mạch thì chúng ta phải chụp cái thình động mạch, thăm khám các cái phình mạch vùng đa giác Willis này hợp nhất. Si on suspecte une thrombophlébite cérébrale, on va commencer par un scanner sans injection pour voir s'il y a un caillot hyperdense dans une veine. Đối với những cái bệnh lý huyết khối tĩnh mạch thì chụp thì không tiêm trước để xác định cái huyết khối ở trong lòng mạch, trong lòng tĩnh mạch. Et puis on va faire un angioscanner veineux, c'est-à-dire qu'on va faire l'acquisition à peu près 60 secondes après l'injection. Tiếp theo là chụp CT thì tĩnh mạch khoảng 60 giây để chẩn đoán. Alors, il y a des situations qui sont difficiles, comme les céphalées chroniques. Đối với những cái bệnh cảnh khó như là đau đầu mãn tính. La plupart des gens qui ont des céphalées chroniques, on va rien trouver sur le scanner. Đối với những bệnh nhân này thì thường là không tìm thấy cái dấu hiệu gì bất thường trên CT này sọ não. Mais parfois c'est dû à l'anévrisme, donc si on ne fait pas d'angioscanner artériel, on ne va pas voir l'anévrisme. Đối với bệnh nhân này mà không chụp CT động thủy động mạch thì không tìm được thấy những cái phình mạch nhỏ. Parfois c'est dû à une thrombophlébite, donc si on ne fait pas l'angioscanner veineux, on ne va pas voir la thrombophlébite. Hoặc là những cái huyết khối tĩnh mạch nhỏ mà không chụp CT thì tĩnh mạch thì cũng không thấy được. Donc là c'est difficile. Si on pense vraiment que le malade il a quelque chose, on fait scanner sans injection, angioscanner artériel et veineux. Vì thế cần phải xác định được cái bệnh cảnh là cần chụp cái kỹ thuật gì, không tiêm hay là tiêm thuốc thì động mạch hay tiêm thuốc thì tĩnh mạch. On fait scanner sans injection, ensuite on injecte, puis on fait deux acquisitions. On injecte une seule fois, on fait l'angioscanner artériel et juste après l'angioscanner veineux. Cùng một lần tiêm thì chụp cả hai thì động mạch và thì tĩnh mạch. Alors avant d'installer le malade, il faut enlever le matériel métallique qui est dans la région qu'on veut étudier. Trước khi cho bệnh nhân vào máy chụp phải bỏ tất cả những cái dụng cụ kim loại có của bệnh nhân. La lunette, parfois les gens qui ont des dents en métal, il y a un appareil qu'on peut enlever, on l'enlève. Ví dụ như là kính này hoặc là những cái răng giả.
Les boucles d'oreilles, on peut les laisser pour un scanner cérébral. Cái tai nghe, cái khuyên tai có il faut enlever ou pas? Si on fait juste un scanner de la tête, souvent ça gêne pas. Nếu mà chỉ có chụp scanner của sọ không thôi thì sẽ không ảnh hưởng gì. Si on veut voir les vaisseaux du cou, les carotides, si on cherche une sténose carotidienne, il faut les enlever. Nếu mà để đánh giá những cái mạch máu ở trong cổ thì cần phải bỏ những cái khuyên tai ra. Alors le malade il est installé sur la table d'examen, il faut l'installer bien comme il faut. Cần phải đặt bệnh nhân ở đúng tư thế trên máy chụp, trên bàn chụp. Il faut essayer d'installer la tête bien droite, bien symétrique. Đặt đầu bệnh nhân thật là thẳng và đối xứng, đúng vị trí. Alors avec les scanners spiralés, on peut reconstruire, même si la tête est un peu tordue, mais c'est mieux d'installer le patient bien comme il faut du départ. Đối với những stira dãy thì có thể tái tạo lại theo đúng mặt phẳng, nhưng mà tốt nhất là đặt đầu bệnh nhân đúng vị trí. Après, on fait une image de repérage comme ça, topogramme, à Scoville. Tiếp theo là chụp cái scalpel với định vị. On programme les coupes. Xác định mặt phẳng. Du tronc occipital jusqu'en haut de la tête. Xác định cái trường chụp là từ chẩm cho đến đỉnh đầu. On choisit le plan de coupe que l'on veut. Chọn cái mặt phẳng chụp theo ý muốn. L'orientation des coupes. Và hướng của. On peut se mettre par exemple parallèle au palais osseux comme ça. Có thể song song với cái khẩu gáy cứng. Ça n'a pas une grosse importance, mais il faut toujours faire pareil. Cái điều này rất là quan trọng. On choisit le champ d'exploration aussi. Avant de lancer l'acquisition, on peut dire je veux voir juste le rocher droit par exemple, ou je veux voir toute la tête. Chúng ta phải chọn cái trường thăm khám. Chúng có chụp riêng về vùng xương đá hoặc là chụp toàn bộ đầu. On dit je veux voir surtout le parenchyme cérébral, ou bien je veux voir aussi bien le parenchyme cérébral et l'os, ou bien je veux voir que l'os. Có chụp mục đích để xem nhu mô não không, đơn thuần hay là xem cả nhu mô não và xương, hoặc là chỉ xem cửa sổ xương không thôi. On peut choisir l'épaisseur des coupes. Chúng ta phải chọn cái bề dày của lớp cắt. Si on veut voir des choses toutes petites comme les osselets dans les rochers, il faut faire des coupes très fines. Những cái cấu trúc của trong xương đá thì cần phải cắt rất mỏng. Chez l'enfant, il y a un risque plus élevé lié aux rayons X. C'est un risque de cancer lié à l'irradiation, surtout chez les petits enfants. Ở trẻ nhỏ thì có cái hiệu ứng do Donc chez l'enfant, on envoie moins de rayons X, une énergie moins forte. On diminue les radiations. Ở trẻ nhỏ thì chụp CT scanner sẽ chọn chụp năng lượng thấp. Par contre, chez les gens très gros, qui ont l'os très épais, parfois il faut augmenter un petit peu le... Ngược lại thì ở những cái bệnh nhân to, cấu trúc cơ thể dày thì cần phải tăng năng lượng lên. Ensuite, il y a les cristallins dans les yeux qui sont sensibles aux rayons aussi. Ví dụ như đặc biệt là cái thủy tinh thể thì rất là nhạy cảm với TX. Si on fait des scanners répétés, il y a un risque de cataracte lié aux rayons X. Chụp nhiều lần CT scanner ở cái vùng sọ não, hốc mắt này thì sẽ gây nguy cơ gây ra tình trạng đục thủy tinh thể. Donc si on veut voir juste une région comme les rochers, on essaye de ne pas passer par les yeux, par les cristallins. Khi mà chụp cái vùng xương đá thì hạn chế tối đa chụp qua cái vùng hốc mắt. Une fois qu'on a fait le scanner, on regarde les images, on vérifie la qualité des images. Khi chụp thì cần phải xem cái chất lượng hình ảnh của phim. On vérifie si le patient n'a pas bougé pendant l'examen. Xem là bệnh nhân có cử động trong lúc chụp hay không. Si on a injecté, on vérifie qu'il y ait bien du produit de contraste dans la tête. Khi mà chụp thì tiêm thuốc thì xem là có thuốc có đều có ngấm tốt vào não hay không. Donc là, c'est le même patient, scanner sans injection, scanner avec injection.
Đây là cùng một bệnh nhân, ở phía trên là chụp không tiêm và phía dưới là chụp có tiêm thuốc. On voit les structures qui prennent le contraste normalement. Người ta thấy được những cái cấu trúc ngập thuốc. Les artères cérébrales antérieures, par exemple, devant le corps calleux. Ví dụ như động mạch não trước ở vị trí phía trước của cái thể trai. Les artères sylviennes, enfin, le polynodobélis. Động mạch não giữa và cái đại giáp Willis. Le sinus sagittal. Xoang tĩnh mạch dọc trên. Le sinus droit. Xoang thẳng. Les sinus latéraux. Les veines profondes. Những cái tĩnh mạch vùng sâu. Les plexus choroïdes un petit peu. Cái đám rốn mạch mạc. Donc vous vérifiez bien que le contraste est bien passé dans la tête. Và khẳng định chắc chắn là thuốc cản quang đã lên não. Ensuite, avec la même acquisition, vous pouvez faire des fenêtres osseuses ou des fenêtres parenchymateuses. Và cùng kỹ thuật đấy thì ta tạo ra hình ảnh cửa sổ với cửa sổ khác nhau, cửa sổ xương và cửa sổ mô. À partir de la même image, on peut élargir les fenêtres, on dit on voit mieux l'os, on voit plus le parenchyme. Cùng hình ảnh đấy thì mình có thể mở rộng cửa sổ ra thì mình sẽ thấy được tổn thương của xương. Qu'est-ce que vous pensez de ce scanner? Chúng ta nhìn thấy hình ảnh gì trên phim này? C'est un scanner avec injection déjà. Donc on voit une lésion ici qui est en dehors du cerveau, c'est une tumeur extra-axiale, enfin une lésion extra-axiale qui est hyper dense après injection. Là một cái tổn thương ngoài trục. Phim CT có tiêm thuốc. C'est une lésion qui envahit probablement la pinaire parce qu'il y a une prise de contraste jusqu'au fond des sillons. Tổn thương này xâm lấn qua bằng mềm vào các rãnh cuộn não ở vùng thành trán bên cạnh. La tumeur elle est en dehors du cerveau, mais elle entraîne un œdème cérébral. Cái u ngoài não nhưng mà có tạo ra cái hiệu ứng khối ở mô bên cạnh. Souvent les tumeurs extracérébrales comme les méningiomes ou d'autres tumeurs peuvent donner un œdème dans le cerveau. Những cái u ngoài trục mà gây cái hiệu ứng ở mô não này thường là những cái u ngoài não. Cette lésion elle traverse l'os. U này có thể xuyên qua xương. Par contre, l'os n'a pas l'air abîmé. On ne voit pas de lésion de l'os. Nhưng mà trong khoa không nhìn thấy tổn thương của xương. Ça se voit dans des lésions très, très agressives. C'était un lymphome. On ne voit pas de lésion osseuse, mais pourtant la tumeur a traversé l'os. C'est une tumeur maligne qui a traversé l'os. Khi mà không nhìn thấy tổn thương của xương nhưng mà vẫn thấy u đi xuyên qua xương như này thì thường là những cái tổn thương rất là ác tính như là lymphoma. Après, on peut choisir le filtre. Si on veut bien voir l'os, on peut mettre un filtre dur ou un filtre où on voit mieux les détails de l'os. Có thể chọn trình lọc cứng. Ça, c'est la même image. Un filtre dur, un filtre mou. Trình lọc cứng và lọc mềm để chọn xem cái tổn thương. Là, on voit bien l'os. Là, on voit pas bien l'os. Cái trình lọc cứng thì xem tổn thương của xương rất là rõ, còn trình lọc mềm thì xem tổn thương thường không rõ. Vous pouvez choisir donc la fenêtre parenchymateuse ou osseuse. Vì thế chúng ta cần phải chọn hình ảnh cửa sổ xương hay cửa sổ mô để đánh giá tổn thương. Vous pouvez choisir le filtre de reconstruction, un filtre dur ou filtre mou. Chọn cái tái tạo lọc cứng luôn. Các bạn mà trên cái máy cắt lớp vi tính thì chúng ta có cái phần mềm cửa sổ tái tạo cửa sổ xương. Trong cửa sổ xương có 3 phần, một là soft, hai là medium, 3 là sharp ấy. Sharp là rất là sắc nét, khi mà sắc nét người ta nhìn thấy các cái thành xương nó kia vỡ xương nhìn dễ. Thì để trong cái phần tái tạo chúng ta lựa chọn để chúng ta đánh giá. Il y a des choses qu'on peut faire après avoir fait les images, il y a des choses qu'il faut dire aux techniciens avant de faire les images. Par exemple, si on dit je veux voir que l'os, il faut faire des coupes fines avec un filtre dur, tout ça, c'est mieux de le dire avant. Les images seront meilleures que si on le fait après l'examen. Để tạo ra những cái chọn trình này thì thường là sau khi chụp.
bác sĩ là phải chỉ định trước cho kỹ thuật viên. Ví dụ khi mà bệnh nhân muốn đến khám rồi chúng ta nghi ngờ mà có tổn thương xương thì chúng ta phải, để có hình ảnh đẹp, chúng ta thứ nhất là phải cắt mỏng, thứ hai là phải bảo kỹ thuật viên là lựa chọn tái tạo ra hình ảnh là đi ra là cái phần mềm của nó ra sát, tức là cái độ sắc nét cao thì chúng ta sẽ có hình ảnh vậy. Ensuite, il faut garder les images, donc soit sur un film radio, un film papier, soit sur un CD-ROM. Tiếp theo là phần tạo ảnh, tạo phim, hoặc là phim trên giấy hoặc phim trên phim thông thường, hoặc là trên phần mềm. Soit dans les gros hôpitaux, les grosses cliniques, sur un système d'archivage automatisé, un PACS. Ở những bệnh viện lớn thì có dùng hệ thống lưu trữ hình ảnh PACS. La tendance maintenant, c'est de faire disparaître les films. Les films, ça coûte cher, ça s'abîme. En France, les films ont disparu pratiquement. Ngày nay thì người ta không sử dụng phim nữa vì phim tốn kém. Donc on grave des CD pour tous les patients. Và in đĩa CD cho tất cả các bệnh nhân. Et pour les patients qui sont dans les hôpitaux, on ne fait même pas de CD, on envoie tout sur le PACS. Ở những bệnh viện lớn thì chúng ta cũng không cần sử dụng phim CD nữa mà lưu trữ trên hệ thống PACS. Il y a un réseau dans les hôpitaux où tous les médecins de l'hôpital peuvent regarder les examens sur l'ordinateur. Là một cái hệ thống hình ảnh mà tất cả các cái khoa phòng của bệnh viện, tất cả các bác sĩ đều có thể xem được. Après, il y a encore deux choses à noter. Si vous avez injecté du produit de contraste, il faut noter le numéro du lot du produit de contraste. Dose. Non, pas la dose, le numéro du lot, c'est écrit sur le flacon. Tức là khi chúng ta tiêm thuốc phản quang ấy, thì trong hồ sơ bệnh án bao giờ chúng ta ghi cái lô thuốc, số lô trên thuốc ấy. Chắc là bây giờ nói này chắc về các anh chị chắc thấy mình làm nó sai bét về hết rồi đúng không? Chả thấy ghi vở gì làm cho nhanh. Thứ hai nó là tức là nơi nào giàu có thì bắt đầu in phim. Chúng ta đang giàu có chúng ta in phim. Bây giờ Pháp nó kia không in phim nữa rồi nó nghèo, đúng không? Pháp bây giờ cái trung tâm lớn nó kia dùng Bắc tức là kết nối toàn bệnh viện. Các cái bệnh viện với nhau trên nó hệ thống chụp lên có hình ảnh nó chuyển nơi khác và bệnh nhân đi về tay không thì có kết quả, mình thì toàn làm ngược, đúng không? J'ai expliqué, mais parfois il y a des problèmes de fabrication du produit de contraste et puis il y a 10 malades dans la journée qui font des allergies ou des problèmes et c'est lié à la fabrication du produit de contraste. Chúng ta phải ghi lại những cái lô thuốc này để có những trường hợp mà xảy ra phản ứng thuốc trong ngày. Sau đấy thì mình phải ghi lại xem là cái lô thuốc đấy là sử dụng loại gì. C'est très rare, mais ça peut arriver. Cái này rất là hiếm gặp nhưng mà vẫn có thể xảy ra. Si jamais ça arrive, il faut avertir, je sais pas qui, pour qu'ils arrêtent dans tout le pays, qu'ils arrêtent d'injecter ce produit, ce numéro de lot. Khi mà có xảy ra những cái tình trạng phản ứng thuốc như thế thì sẽ phải dừng ngay cái lô thuốc đấy ở tất cả mọi nơi. Et puis autre chose à noter, c'est obligatoire en France, c'est la dose de rayons X qu'on a donné aux patients. Một điều bắt buộc nữa ở Pháp là phải ghi thông tin liều chụp ở trên hồ sơ. En France, c'est obligatoire. Ça doit apparaître sur le compte rendu du radiologue. Ở Pháp điều này là bắt buộc ghi trên cái phiếu kết quả trả cho bệnh nhân cái liều chụp. Une fois qu'on a fait les images, on peut faire des reconstructions, par exemple sagittale, coronale, etc. Có sự tái tạo hình ảnh trên các mặt phẳng khác nhau, axial, coronal, sagittal. On appelle ça les reconstructions multiplanaires en 2D. Hoặc là tái tạo đa mặt phẳng. On peut faire des reconstructions 3D aussi. Hoặc là tái tạo 3 chiều. Alors, il y a différentes techniques. Vous voyez que avec la même acquisition, on peut avoir des images un peu différentes. Có thể sự tái tạo này có thể tạo ra những cái hình ảnh khác nhau. Là, on regarde que la surface du cerveau, on regarde les points les plus blancs à la surface. Cái hình ảnh thứ nhất là hình ảnh ở phía bề mặt của xương sọ. Là, on voit un peu en transparence, on voit un peu à travers. Hình ảnh thứ hai là cái hình ảnh có thể nhìn xuyên qua cái xương. Vous savez ce que c'est ça? Cái ông chỉ là cái tổn thương gì? Phát trước.
des artefacts. Il doit avoir des dents avec du métal, ça donne des artefacts. Cái ông chỉ là cái artifact, tức là nhiễu của cái răng giả hoặc là cái dụng cụ răng gì đấy của bệnh nhân đang dùng. Vous voyez quelque chose d'anormal? Cái phim bên cạnh thì có cái gì bất thường không? Gãy xương. Il y a une lisse de l'orbite. Ici, vous voyez, le trou il est plus large ici. Có một cái tia xương ở vùng mắt bên phải. Si vous avez les renseignements, c'est plus facile. C'est toujours pareil. En imagerie, il faut avoir les renseignements, sinon on dit beaucoup de bêtises. Về tham khảo thông tin của bệnh nhân, nếu không thì sẽ không phát hiện tổn thương. Ce trou là normal, c'est la fissure orbitaire supérieure, c'est là où passent les nerfs oculomoteurs et puis la première branche du nerf trijumeau pour la sensibilité de la face. Cái khe ở mắt trên này là cái nơi đi ra của thần kinh thị và thần kinh 5. Le nerf optique il passe par un autre trou qui est plus en dedans, on voit pas là. Thần kinh thị giác đi chui qua một cái lỗ khác mà không nhìn thấy trên cái hình ảnh này. Là, c'est un enfant qui a une déformation du crâne. Vous voyez, le crâne il est pointu, il est trop étroit en avant. Đây là hình ảnh một cái sọ trẻ con dị dạng, nó nhọn ở phía trước, rất là hẹp, chân trắng rất là hẹp. Normalement, chez le bébé, il y a une suture ici, la suture métopique. Thông thường thì là giữa cái hai chân trán thì có cái khớp là khớp métopique. Parfois, elle se ferme trop tôt dans le ventre de la mère. Quand l'enfant est né, il a une déformation du crâne. Có cái bất thường ở trong bụng mẹ thì sẽ gây ra cái tình trạng dị dạng, dính cái đường khớp đấy gây ra tình trạng là sọ hẹp. Les yeux sont trop rapprochés, puis le crâne il est pointu en avant. Hai mắt nó rất là gần nhau và cái xương trán nó rất là nhọn. Donc là, souvent il faut les opérer, il faut élargir un peu l'os. Cái bệnh nhi này thì cần phải phẫu thuật để mở rộng cái đường khớp ấy ra, để mở rộng xương sọ. Donc là, ce sont des images d'angioscanner artériel, on voit les artères intracrâniennes. Đây là CT động mạch, thì động mạch thấy được cái mạch máu ở trong sọ. On a fait des reconstructions surfaciques, on a gardé la surface des choses les plus blanches. Donc il y a les vaisseaux qui sont hyper denses après injection, puis on voit l'os. Đây là cái hình ảnh tái tạo giữ lại được cái mặt cái xương, bề mặt của xương và các mạch máu. On peut aussi demander à l'ordinateur de supprimer l'os. Des fois ça marche bien, des fois ça marche pas très bien. Có cái phần mềm có thể xóa được cái hình ảnh của xương đi. Voilà, des images d'angioscanner artériel. Là, c'est un patient qui a un petit anévrisme ici de la carotide. Đây là CT động mạch. Petit anévrisme ici. Thấy một cái phình mạch động mạch trong. Ça, c'est le rapport de dose, c'est la dose délivrée au patient. Vous voyez, pour tous les scanners, on donne la dose délivrée au patient. Tất cả các cái kết quả để có ghi cái liều chụp cho bệnh nhân. Comme ça, si un jour un malade il fait un cancer et il dit c'est la faute du radiologue, vous pouvez dire moi j'ai fait un scanner normal, j'ai pas irradié beaucoup. Vì nếu một ngày bệnh nhân bị mắc ung thư, bệnh nhân quay lại thì bác sĩ là sử dụng liều TX quá cao gây ra tình trạng ung thư đấy, thì mình có thể trình ra là cái liều chúng tôi sử dụng chụp là bình thường, chụp liều chuẩn. Et parfois vous voyez que vous irradiez beaucoup. Si vous faites sans injection, angioscanner artériel, veineux, perfusion, ça irradie beaucoup. Chúng ta thấy là bây giờ cái luật pháp nó chặt chẽ, tức là bệnh nhân ấy xong rồi có cái công bố là cái điều bệnh nhân mà chúng ta thăm khám cho bệnh nhân. Khi chúng ta sử dụng chụp cho bệnh nhân ấy quá nhiều các cái lần chụp, ví dụ trước tiêm này, sau tiêm thì động mạch, thì tĩnh mạch, rồi thì muộn, rồi thì lại tưới máu nữa, tức là một bệnh nhân chụp rất nhiều lần. Chụp nhiều lần như vậy thì số lượng những kia sẽ cao lên, và sau này bệnh nhân ung thư mà nó quay lại chúng ta mà chúng ta thấy là cái người mà thực hiện thấy là nhiễm quá mức so với cho phép ấy,
thì cái ông ấy bị ăn đòn, đúng không? Cho nên cứ phải làm bác sĩ chẩn đoán anh ấy là về ngủ ngon đâu, 10 năm sau mới ngủ ngon được, đúng không? Alors, si vous faites un scanner cérébral ou un scanner thoracique, par exemple, c'est l'équivalent de combien de radiographies pulmonaires en irradiation? Làm cái CT scanner sọ não cũng như là CT scanner ngực. C'est le risque. On fait un scanner thoracique, par exemple, ça irradie autant que combien de radios pulmonaires? Une radio pulmonaire, 10 radios pulmonaires, 100 radios pulmonaires. Un scanner thoracique, ça irradie autant que combien de radios pulmonaires? Une radio pulmonaire, 10 radios pulmonaires, 100, 1000. Posez la question. On ne comprend pas. C'est quoi la radio pulmonaire? Un scanner cérébral, ça irradie autant qu'un scanner thoracique. Mais un scanner thoracique, ça irradie autant que combien de radios pulmonaires? Pas compris? Un scanner cérébral ou un scanner thoracique, ça irradie autant que 500 radios pulmonaires. Ça irradie beaucoup. Vous n'allez pas vous faire des radios pulmonaires tous les jours parce que vous avez peur des rayons. Pourtant, vous faites des scanners tous les jours. Un scanner, c'est 500 radios pulmonaires. Tức là chúng ta thấy là chúng ta chụp X quang phổi thường quy á, với lại chúng ta chụp thì cắt lớp ấy, thì chúng ta thấy là một cái chụp cắt lớp vi tính thông thường ấy thì nó phải gấp 100 lần bị nhiễm xạ so với lại một cái chụp X quang thường quy. Et ça, c'est juste un scanner simple. C'est des vieilles données, hein, c'est il y a plus de 10 ans. Et maintenant, ça irradie beaucoup plus. C'est peut-être comme 2000 ou 3000 radios pulmonaires, un seul scanner. Un scanner cérébral, maintenant, c'est comme 1000 ou 2000 radios pulmonaires. Ngày nay thì một cái phim CT scanner sọ não có thể bằng 1000 đến 2000 lần cái phim X-quang thường quy ngực. Et donc, il y a un risque de cancer lié aux rayons X. Cái nguy cơ ung thư do nhiễm tia X tăng lên. Ça s'accumule. Plus on fait de scanners, plus le risque il augmente. Càng chụp nhiều thì cái nguy cơ càng cao. Tous les 2000 scanners, on entraîne un cancer. Si on fait 2000 scanners, il y a un malade qui aura un cancer à cause des scanners. Chụp 2000 cái phim CT scanner thì nguy cơ ung thư một ung thư trên 2000 phim CT scanner. Et c'est surtout les petits-enfants qui sont sensibles aux rayons X. Đặc biệt là trẻ nhỏ thì rất là nhạy cảm với tia X. Vous voyez que c'est le risque de cancer lié à l'irradiation par un scanner cérébral en fonction de l'âge. Cái nguy cơ hội chứng nhiễm tia X thì sẽ giảm theo tuổi. Vous voyez que les petits-enfants, chez les petits-enfants avant 10 ans, le risque il est élevé de faire un cancer soit du cerveau, soit une leucémie. Cái nguy cơ ung thư ở trẻ dưới 10 tuổi rất là cao, có thể là ung thư máu hoặc ung thư des tumeurs cérébrales ou des leucémies. u sọ não hoặc là leucémie. Donc chez le petit enfant, il faut essayer de baisser les doses. Thế ở trẻ nhỏ thì cần phải hạ thấp liều. Si c'est possible, il faut faire un examen qui n'est pas irradiant, soit une échographie transfrontalière, soit une IRM. Thế để hạn chế cái tia X này thì trẻ nhỏ có thể sử dụng cái siêu âm qua thóp thay thế. Ça, vous avez compris ça? C'est important. L'irradiation, il faut que les gens ils aient conscience que c'est dangereux. Quan trọng cái liều tia X, quan trọng nguy cơ ung thư. Aux États-Unis, il y a des gens qui font des procès aux radiologues parce qu'ils disent j'ai eu un examen irradiant, c'est à cause du radiologue que j'ai eu un cancer. Ở Mỹ có những cái trường hợp mà kiện này kéo đến cái ung thư là do nguy cơ chụp tia X. Après, il faut prouver que l'examen était bien justifié, qu'on ne pouvait pas faire autrement. Khẳng định là cái thăm khám ấy là đúng. En France et au Vietnam, c'est pas encore comme ça, mais ça va venir.
Ở Việt Nam và ở Pháp thì chưa được như ở Mỹ, nhưng mà sắp tới là cũng sẽ có những cái... On a déjà parlé du scanner de l'angioscanner, scanner, on a déjà parlé. Qua cái vừa rồi chúng ta thấy là mọi người chúng ta làm bây giờ thì rất cẩn thận nhé. Và chúng ta cứ để ý xem là một cái CT mà chúng ta đang chụp thì chúng ta xem cái máy quang phổi chụp rồi xem chúng ta so sánh bao nhiêu lần, ta sẽ có con số. Và thứ hai là cái việc mà tỷ lệ ung thư ngày càng tăng ấy, vì chúng ta đây chính là cái tìm bằng chứng của chúng ta hơi khó. Nhưng riêng Mỹ thì nó là có bằng chứng, tức là sau 10 năm, 20 năm cái trẻ con nó bị ung thư ấy, thì bắt đầu nó quay ngược lại, trong cái quá trình quay ngược lại đó thì nó cứ phơi nhiễm những cái gì. Thì trong quá trình phơi nhiễm đấy thì người ta có tìm ra bằng chứng là phơi nhiễm tế. Thì chính vì thế mà hiện nay ở Pháp thì cái việc tìm bằng chứng nó cũng chưa có giống như ở Mỹ, nhưng mà ông nói là gì, tương lai chắc chắn là người ta cũng sẽ kiện thôi. Cho nên chúng ta phải luôn ghi nhớ. Nous en France, on n'accepte pas tous les scanners. On dit celui-là ok, c'est justifié, celui-là non, c'est pas justifié. Soit il n'y a pas besoin d'examen, soit on fait une IRM, on fait autre chose. Ở Pháp thì mình có quyền từ chối thực hiện những cái chụp CT scanner, có thể chỉ định chụp cái khác, chụp cổ từ thay thế. Bon, l'angioscanner maintenant, on va aller très vite. Chụp CT mạch qua nhanh. Donc, il faut avoir un scanner spiralé, c'est mieux que sur un scanner séquentiel, bien sûr. Sử dụng CT xoáy ốc. On va injecter le produit de contraste avec un injecteur automatique à la pompe. Sử dụng tiêm thuốc bằng máy bơm tiêm tự động. On va l'injecter assez fort à un bon débit. Tiêm thuốc với áp lực mạnh. Puis on va faire des découpes un peu fines au moment où le contraste passe pour la première fois dans les vaisseaux. Cúp cắt thì mỏng. Donc les indications, elles sont nombreuses. Chỉ định chụp CT mạch máu thì rất là nhiều. Il y a la recherche d'athérome sur les troncs supraortiques, sur les carotides. Phát hiện ra những cái mảng xơ vữa của thân động mạch cảnh. La recherche d'anévrisme intracrânien. Những cái phình mạch ở trong sọ não. Bilan des accidents ischémiques aigus. Cái dấu hiệu của đột quỵ cấp. Les thrombophélites cérébrales. Hoặc là những cái huyết khối tĩnh mạch. Puis en France, il y a l'indication pour confirmer la mort cérébrale. Ở Pháp thì sử dụng cái CT tiêm thuốc này để khẳng định cái tình trạng chết não. Chez les gens qui sont en état de mort cérébrale, c'est-à-dire que le cerveau il est mort mais que les organes ils sont encore vivants, le malade il est intubé, ventilé, on peut faire le diagnostic de mort cérébrale par le scanner cérébral. Đối với những cái bệnh nhân mà bị chết não mà các cái cơ quan khác vẫn còn hoạt động do có thở máy thì có thể sử dụng CT scanner mạch máu để khẳng định tình trạng chết não. On fait ça avant les prélèvements d'organes pour faire des transplantations d'organes. Mục đích của cái chụp này để phục vụ cho cái việc ghép tạng, lấy tạng để ghép tạng. Quand on est en état de mort cérébrale, il y a un œdème cérébral très important, la pression intracrânienne est très élevée. Đối với cái tình trạng chết não thì nhu mô não có tình trạng phù rất là nhiều và có tình trạng tăng áp lực của sọ. Et le sang n'arrive plus à monter dans la tête. Donc il n'y aura pas d'opacification des artères un peu distales et puis des veines sur l'angioscanner. Đúng là không có cách tìm thuốc ở mạch máu phần xa và tĩnh mạch. Voilà, donc en France, on a l'habitude de confirmer le diagnostic de mort cérébrale par l'angioscanner. Cái này là để khẳng định lại chết não nữa. Mais en fait, c'est pas validé. C'est-à-dire que quand on regarde la littérature scientifique, c'est pas prouvé que ça marche. Nhưng mà chưa được chứng minh là có hiệu quả. Des fois, il y a des faux positifs, il y a des faux négatifs. Có cả dương tính giả, âm tính giả. On fait comme ça. Qu'est-ce que vous pensez de ce patient? Faut demander. Đây là mọi người có ý kiến, đây là cái gì không? Donc c'est
Ce sont des images d'angioscanner artériel. Ce sont des images d'angioscanner artériel. Đây là cái chụp scanner thì mạch. C'est un patient qui a fait un hématome intraparenchymateux ici. Có một cái tụ máu phân mô não ở vị trí này. Il a donc un anévrisme ici sur l'artère sylvienne. Và có một cái phình của động mạch sinh viên của mình giữa. Il y a peut-être aussi un vasospasme sur les branches sylviennes à droite, qui sont plus petites qu'à gauche. Có cả cái co thắt mạch ở mạch bên phải, một ít ở bên trái. On utilise aussi beaucoup l'angioscanner pour le bilan de l'athérome, des troncs supraortiques. Người ta dùng rất nhiều scanner trong cái bilan để cho cái sơ đoán máu. Ça va? Ça va. Quelle heure il est? Tout pour la pause. Non, c'est tout. On parle un peu du scanner de perfusion. Và đến cái máu. Le scanner de perfusion, il est surtout utilisé dans les accidents vasculaires cérébraux, les accidents ischémiques aigus. Dùng chủ yếu trong cái thắt biến mạch não thiếu máu cấp. On peut aussi l'utiliser pour voir la vascularisation des lésions, des tumeurs, par exemple. Ngoài ra thì để đánh giá cái tưới máu của u. Bien, si on a un patient qui a une lésion, on ne sait pas si c'est un abcès ou une tumeur. Để xem nó là cái áp xe hay là u. Habituellement, la paroi des abcès n'est pas hypervasculaire, alors que la paroi des tumeurs malignes est hypervasculaire. Cái thành của áp xe thì không tăng sinh mạch, còn thành của u thì tăng sinh mạch. Donc le principe, c'est qu'on va injecter du précontraste à la pompe par voie intraveineuse. Tiêm thuốc carbon vào tĩnh mạch. Et on va faire des images toutes les secondes ou toutes les 2 secondes pendant 1 minute. Làm rất là nhiều lớp cắt trong 1 phút. Donc on va voir arriver le précontraste dans la tête. Il va d'abord arriver dans les artères, ensuite il va passer dans les capillaires, et ensuite il va passer dans les veines. Thì xem các cái thì nó sẽ đi qua động mạch, qua mao mạch rồi tĩnh mạch. Donc on ne voit pas les gros vaisseaux, mais on voit la perfusion au niveau des tissus, au niveau des capillaires. Mình sẽ không xem các cái mạch máu lớn, mà mình xem cái tưới máu ở mức mao mạch. Donc on va injecter par exemple 60 cc à 5 ou 6 cc par seconde. 60 ml tiêm trong với cái tốc độ 6 ml trên giây, 10 giây. Juste derrière, on va rincer aussi avec du sérum physiologique. Tiếp theo thì rửa bằng 55 ml MCD. Donc on pousse 2 seringues. On pousse une seringue de contraste, 60 cc, et juste après on pousse aussi 60 cc de sérum physiologique pour pousser pour le contraste. Tiêm 2 nòng, cái tay sau để đẩy thuốc. Alors voilà ce qu'on obtient. Ça c'est pour un niveau de coupe. Donc, vous voyez, j'ai mis des images toutes les 2 ou 3 secondes pendant 1 minute. Đây là cùng một lát cắt nhưng mà chụp ở các cái thời kỳ khác nhau trong 1 phút. Si on a un scanner monobarrette, on peut faire un seul niveau de coupe. Si on a un scanner multibarrette, on peut faire plusieurs niveaux de coupe, parfois tout le crâne. Mình có thể làm nhiều cúp khác nhau. Thì cái này mình mở. On fait des images dans le temps à chaque niveau de coupe, comme ça. Là, le contraste n'est pas encore arrivé dans la tête. Cái hình đầu tiên là thuốc chưa lên đến não. Là, il commence à arriver dans les grosses artères. Cái hình thứ hai là bắt đầu đến động mạch. Et puis là, il commence à arriver au niveau des capillaires, autour de la lésion. On voit qu'il y a une hypervascularisation autour de la lésion. Cái hình thứ ba là bắt đầu thuốc đến mao mạch và có cái tăng sinh mạch ở quanh cái tổn thương. Et après, le contraste, il va passer dans les veines et puis sortir de la tête. On verra plus beaucoup. Ở các cái hình sau thì thuốc thoát khỏi mạch máu rồi trở về tĩnh mạch, không thấy thuốc nhiều nữa. Donc la vascularisation, elle sera augmentée dans les tumeurs malignes, par exemple. Đấy là cái tăng sinh mạch ở ngoài u ác tính. Ça, c'est un glioblastome ou une métastase, c'est pas un abcès. Có thể là một cái gliom hoặc là cái di căn, không phải là áp xe. Et puis dans les accidents ischémiques, on va avoir une zone qui est mal perfusée. Nếu mà trong thiếu máu não thì có thể cùng cái kèm tưới máu. Et on pourra voir si cette zone mal perfusée elle est déjà morte ou si elle est encore vivante. Mình có thể phân định được là phần nào là phần chết rồi, phần nào là có thể khôi phục. Alors si on regarde la densité d'un point dans l'image en fonction du temps, on va avoir une courbe comme ça. Đây là cái biểu đồ của cái tỷ trọng tăng theo thời gian. Là, le contraste n'est pas encore arrivé dans la tête. Khi mà cái thuốc nó cũng chưa lên đến đầu. Là, il arrive dans la tête. Donc
que la densité elle augmente, hein, ça devient blanc. Thuốc nó lên đến trên não thì bắt đầu cái nhiệt độ nó tăng lên. Et après, le contraste il va ressortir de la tête par les veines, donc la densité va diminuer. Sau đó là cái thời kỳ của thuốc nó ra khỏi não. Alors cette courbe, elle donne beaucoup de renseignements. Cette courbe, elle donne beaucoup de renseignements. Beaucoup d'informations. Cái biểu đồ này là rất là nhiều thông tin. Déjà, ça vous dit si le cœur il marche bien ou s'il y a une insuffisance cardiaque. Cái thì đầu tiên thì để đánh giá là cái tim nó hoạt động tốt không. Si le malade il a une insuffisance cardiaque, le temps il va être allongé ici. Nếu mà suy tim thì cái thời gian này nó sẽ tăng lên rất là nhiều. Mais ça on ne regarde pas beaucoup. Nói chung là cũng không để ý nhiều lắm như thế. Ensuite, la surface de cette courbe, ça vous renseigne sur la quantité de vaisseaux qui circulent dans la région que vous regardez. Mình tính diện tích dưới cái đường cong để đánh giá cái thể tích tế bào. Quand les capillaires ils sont bouchés, la courbe elle va rester plate. Quand il y a un accident ischémique et que les capillaires ils sont complètement bouchés, Khi mà cái mạch nó tắc thì cái đường này nó sẽ không thẳng lên, nó ngang, thấp. Si la zone elle est mal perfusée, mais le sang il arrive quand même par des collatérales, la courbe elle va être déplacée, elle va arriver plus tard, mais elle sera par ici. Nếu mà chỉ là thiếu máu và vẫn có cái tuần hoàn bằng hệ thì nó sẽ lên chậm hơn, chứ còn vẫn thấy thiếu máu nó kéo dài ra. Donc dans les zones où le cerveau est mort, la surface de la courbe elle est nulle. Nếu mà pneumo mà chết rồi thì sẽ không có cái đường này. Et dans les zones qui sont mal perfusées, mais où le contraste arrive quand même par les collatérales, la surface de la courbe elle sera étalée, mais souvent elle sera même plus importante que la normale. Thì nếu mà trong cái vùng mà kém cái máu thì nó sẽ có nhưng mà nó sẽ giảm nhiều. Sinon, dans les tumeurs, plus la courbe est haute, hein, plus la surface de cette courbe est importante, plus la tumeur est maligne d'habitude. Nếu mà trong khối u thì nó tăng cái máu thì cái đường sẽ cao hơn, diện tích này sẽ lớn. Alors, vous voyez, il y a différents noms. Le CVV, c'est le volume sanguin cérébral, c'est la surface de la courbe. Cái này thì nó là thể tích tế máu não. Le CVV, c'est le volume de vaisseaux qui sont perméables, qui circulent dans la région qu'on regarde. Tính là cái thể tích máu có thể thấm vào được phép này. Le MTT, temps de transit moyen, mean transit time, c'est la largeur de la courbe à la moitié de sa hauteur. Mean transit time, c'est la largeur de la courbe ici. Cái bề rộng của cái đường cong chỉ còn một nửa đỉnh. C'est le temps pendant lequel le sang reste dans la tête. Thời gian mà cái máu cái thuốc ở trong máu ở trong cái thuốc cắt van ở trong đầu ạ. Le TTP, le time to peak, c'est le temps qui s'écoule entre le début de l'injection et le maximum de modification de densité. Cái này là thời gian lên đỉnh tính từ lúc bắt đầu tiêm đến lúc mà thuốc đạt nồng độ cao nhất. C'est compliqué. C'est pas moi qui l'ai inventé. Et après, on peut demander à l'ordinateur, je veux regarder le CVV dans chaque point de l'image. Cái máy tính thì ta có thể tính được cái RCVV ở từng điểm khác nhau. L'ordinateur, il donne une cartographie en couleur du CVV. Cái hình trên máy thì nó sẽ là một cái hình nhiều màu khác nhau, quy định theo màu. Et on pouvait faire pareil avec le MTT, une cartographie de MTT, une cartographie Đồng de thời time chúng to cũng peak. có các cái biểu đồ khác của cái TTP, MTT. Ça, par exemple, c'est une cartographie de CVV. Đấy là cái hình minh họa biểu đồ của CVV. C'est un patient qui a une lésion, on ne sait pas si c'est une métastase ou un abcès. Nhìn thấy hình thì mình chưa biết là nó là áp xe hay là di căn. On fait la séquence de perfusion et le CVV, il n'est pas très augmenté autour de la lésion. Thì làm cái cổng từ tế máu thì không thấy tăng trên này. Donc ça ressemble plutôt à un abcès qu'à une tumeur maligne. Thì nghĩ nhiều đến áp xe hơn là u ác tính. Et lui, on l'avait ponctionné sous scanner. Et on peut faire des ponctions cérébrales sous scanner. Ça, c'est la tumeur de tout à l'heure. Là, c'est la cartographie de CVV. On voit que le CVV est très augmenté dans la tumeur. Hình ảnh u thì cái tế máu rất là tăng. Là, c'est une tumeur maligne, soit un glioblastome, soit une métastase. U ác tính có thể là glioblastome hoặc là di căn. Là, il y a la cartographie de CVV. Là, c'est le time to peak, le MTT, je ne sais pas.
time to pick DT gì đấy không biết. Le CBF, c'est le débit sanguin cérébral. CBF là c'est quoi ça? Débit sanguin cérébral. C'est le CBV en fonction du temps. Cái cuối cùng thì là cái CBF, cái lưu lượng máu não. Le CBV, c'est un volume. On vous dit, il y a, je sais pas, 15 millilitres pour 100 grammes. Khoảng 15 ml trên 100. Et le CBF, le débit, c'est 15 millilitres pour 100 grammes par minute. C'est la quantité qui passe. 100 ml trên gram trên liên quan từ máu não, chúng ta có mấy cái thông số. Một là TTP, thời gian đạt đỉnh, thời gian thuốc lên cao nhất. Thứ hai CBV, tức là lưu lượng từ máu não, tức là liên quan đến ga thể tích trên một cái 100 gram trong máu não ấy. Thì thứ ba nữa là CPF, tức là cái lưu lượng từ máu não. Lưu lượng tức là phải trên một cái khoảng thời gian phút, từ cái CPV đến cái phút. Còn cái MTT tức là cái thời gian lưu chuyển trung bình, thuốc vào trong nhu mô xong nó di chuyển ra, thì đấy là thời gian lưu chuyển trung bình thôi đấy. Còn cái dưới cái đồ thị điểm cộng đấy là cái diện tích của nó, thì chính là cái thể tích từ máu não. Rồi chia cho cái thời gian cái MTT bắt đầu thì mới ra được là cái lưu lượng trong bao nhiêu thời gian, thì tính ra được cái lưu lượng từ máu.